Phải thấp lắm này. Tầm này chắc phải hơn 100 mét. À hơn cây nhầm. Thấp đấy. Bay chỉ ngay trên nóc nhà người ta. Hạ cánh. Tiếp đất. Xuống đến đường mới biết là đi nhanh thế nào. Tới bến rồi. Máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay Quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Bây giờ là 10 Đèn sáng đẹp như nhiệt độ bên ngoài là 21 độ C. Quý khách ngồi yên tại chỗ và cẩn thận giữ an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài an toàn đã tắt. Một lần nữa, quý khách không sử dụng điện thoại di động, máy thu phát sóng cho đến khi khách rời khỏi máy bay. Quý khách không được mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của nhân viên. Khi mở ngăn hành lý, lưu ý tránh làm rơi hoặc bỏ quên các hành lý bên trong. Cơ trưởng Trương Huy Thịnh với phi hành đoàn chân thành cảm ơn quý khách đã bay cùng Vietnam Airlines, thành viên liên minh hàng không SkyTeam. Chúng tôi hy vọng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại. Ladies and gentlemen, we have now arrived at Nội Bài International Airport. It is now 15:10 a.m. The outside temperature is Tới rồi. They remain enough with your seatbelt fastened until the aircraft has come to complete stop and the fasten seatbelt. Nắng này mà bảo 22 độ. Once again, we will remind you that for safety reasons, the use of mobile phones, receiver, transmission device are forbidden until this evacuation. You are requested not to open the aircraft door unless instructed by cabin crew. When opening the overhead lockers, please take care to ensure the contents do not fall out. We hope you have enjoyed flying with us. On behalf of Vietnam Airlines, a member of SkyTeam Alliance, Captain Jim Whiting and all crew members would like to say goodbye to you and wish you a pleasant stay in Hanoi. We look forward to seeing you again soon. Thank you. Đang xây thêm. Đây mình xuống ngay thường. Nó bơm nhiên liệu đã.